Trong quá trình hình thành và phát triển hơn 170 năm của Tổng giáo phận Huế, trước hết phải dâng lời tạ ơn Thiên Chúa Quan Phòng, ơn nâng đỡ hộ phù của Đức Mẹ La Vang, quan thầy của Tổng giáo phận Huế. Kế đến là công ơn của các vị thừa sai đã không quản ngại khốn khổ trăm bề đến giao giảng tin mừng, đồng thời là gương chứng tá anh dũng của các đấng tử đạo. Sau nữa là công sức của các bậc chủ chăn, lời cầu nguyện và đóng góp của anh chị em giáo dân qua mọi thời. Nhìn nhận được những giá trị lịch sử to lớn đó, những giá trị cần gìn giữ để học hỏi và để phát huy đó, Tòa Giám mục Huế đã dành một không gian tại nhà chung, bảo quản, trưng bày, nghiên cứu những di sản của Tổng giáo phận cũng như những cổ vật được trao tặng. Không gian trưng bày và bảo quản này do cha Giuse Lê Văn Hồng, Tổng quản lý giáo phận, trực tiếp đảm nhiệm việc sưu tập, bảo quản và trưng bày. Sau khi ý tưởng được thành hình trước thời gian dịch bệnh Covid-19 và được đấng bản quyền Tổng giáo phận Huế ủng hộ, cha Tổng quản lý Giuse đã dày công ghi chép, khảo cứu nhiều nguồn tư liệu và tham khảo nhiều chuyên gia để có hướng giữ gìn và phát triển không gian trưng bày này. Thao thức của cha Tổng quản lý Giuse và các cộng sự viên là để thế hệ hiện tại cũng như sau này có cơ hội học hỏi và tiếp nối được những công trình mà các bậc tiền nhân để lại. Sơ khởi, khi chúng ta nhìn những con dấu của các đấng bản quyền để lại, phần nào đó đã tô vẽ được những dấu mốc lịch sử quan trọng của Tổng giáo phận Huế, hay trong những hoạt động mục vụ của các linh mục, điển hình là tràng hạt được khắc tên các gia đình trong họ đạo của cha Emmanuel Nguyễn Vinh Doang để luôn nhắc nhở linh mục quản xứ về bổn phận đối với đoàn chiên. Không gian trưng bày còn lưu giữ được các kỷ vật đặc biệt như chén thánh hay các album hình ảnh của Đức Cố Tổng giám mục Martino Ngô Đình Thục, thánh giá đeo trước ngực của Đức Cố Tổng giám mục Philippe Nguyễn Kim Điền, mũ, gậy và nhẫn của Đức Tổng giám mục Stefano Nguyễn Như Thể, mũ, gậy và áo lễ của Đức Tổng giám mục Francisco Xavier Lê Văn Hồng, hay cây thánh giá rất đặc biệt của tiểu chủng viện Hoan Thiện một thời vang bóng được cha Phêrô Nguyễn Hữu Giải trao tặng cho Tổng giáo phận Huế. Kế đó là kỷ vật của vị nguyên bề trên Tổng quyền Hội Thừa Sai Paris, linh mục Jean-Baptiste Echaran, của cha cố Louis Nguyễn Văn Bính, của Đức ông Geronimo Nguyễn Ngọc Hàm, gỗ và các bộ bàn ghế của gia tộc cha Giuse Trần Văn Lộc, hay bộ sưu tập đèn cổ với hàng trăm mẫu của cha cố Giuse Nguyễn Hữu Chiết. Khi quý khách đến tham quan không gian trưng bày, dừng lại ngắm nhìn bộ sưu tập đèn hay bộ sưu tập truyện Kiều đầy đủ của cha cố Giuse Nguyễn Hữu Chiết, chúng ta không thể quên công khó của cha cố Phêrô Phan Xuân Thanh, là người đã tiếp nhận, trân quý và lưu giữ toàn bộ quà tặng cổ vật này cho Tổng giáo phận Huế trong một thời gian khá dài. Bên cạnh đó, có những cổ vật giản dị, đời thường nhưng lại là một kỷ niệm gắn liền với sứ vụ mục tử của quý cha, chẳng hạn như máy cassette của cha cố Emmanuel Nguyễn Vinh Doang, túi xách đơn sơ của cha cố Phaolô Nguyễn Trọng, kỷ vật thánh giá và chén thánh cũng như máy cassette của cha cố Phaolô Trần Khôi. Trong khi miệt mài làm việc và kêu gọi nhiều nơi, cha Tổng quản lý Giuse đã nhận được sự ủng hộ của nhiều giáo xứ và nhiều anh chị em tín hữu. Trong số đó phải kể đến các cổ vật như hai chiếc bàn rất đặc biệt của giáo xứ Lại Ân, bình sông Hương của giáo xứ Cây Gia, rồi chuông cổ của giáo xứ Kẻ Văn, hay cây đàn piano của giáo xứ Phú Hậu, một cây đàn piano duyên dáng và cổ kính khác của Cộng đoàn Mến Thánh Giá Phủ Cam, và bình hoa sen giản dị đậm chất Huế của thầy Đỗ Trinh Huệ. Thiết tưởng, đến với không gian trưng bày cổ vật của Tổng giáo phận Huế, chúng ta có thể hình dung được phần nào đó lịch sử hình thành và phát triển của Tổng giáo phận, đồng thời cũng thấy được những nét độc đáo về đức tin và văn hóa của người Công giáo tại mảnh đất cố đô Huế. Nếu như mà không làm công việc này thì chắc chắn tôi cũng sẽ không khám phá ra một cái thời của Hoàng hậu Nam Phương đã tặng cái tượng Thánh Tâm Chúa Giêsu cho Tổng giáo phận Huế. Trong khi làm việc thì cũng có một số người đã thấy được cái tầm quan trọng của nó, đặc biệt như gia đình anh Tuấn Richard ở Buôn Mê Thuột.
Khi anh chiêm ngắm cái cổ vật của Tổng giáo phận Huế thì anh sẵn sàng nói cống hiến. Ví dụ như cái trống này đã trên 200 năm thuộc dân tộc của Ede, cũng mong muốn tặng cho Tổng giáo phận Huế để giữ như là một cái kỷ niệm. Ngoài ra thì khi mà chúng ta nhìn thấy quan sát ở trong cái nhà trưng bày này thì chúng ta sẽ thấy những cái nào là những cái gỗ được khắc chạm rất là đẹp, rồi cái ngôi nhà nguyện được lắp lại thì trước đây được lắp đặt ở trung tâm mục vụ của Tổng giáo phận Huế, nhưng mà sau khi trong những năm vừa qua, sau khi cải tạo lại cái khu trung tâm mục vụ đó thì bây giờ theo cái ý của Đức Tổng, ngài cũng mong muốn giữ lại tất cả những cái này để chúng ta như là một cái kỷ niệm, một cái lưu niệm của các ân nhân. Qua cái video clip này tôi cũng muốn giới thiệu cho tất cả mọi người một cái cảnh quan về các cái đồ sưu tầm của Tổng giáo phận Huế. Đó là những cái quà tặng của những ân nhân đã từng giúp đỡ cho Tổng giáo phận Huế, cũng xin được trân trọng giới thiệu với tất cả mọi người. Trong công việc tìm kiếm những cái đồ cổ vật này thì cũng không có khó lắm, nhưng mà cái việc để mà xác định lại cái niên đại và cái giá trị lịch sử của mỗi cái cổ vật ở đây thì không dễ dàng chút nào. Ví dụ giống như hai bức liễn đang có ở đây, để xác định lại cái niên đại của nó thì cũng phải là dễ dàng chút nào, hay là những cái cổ vật thánh mà các nhà truyền giáo để lại thì cần phải có thời gian để xem lại cái giá trị lịch sử của nó. Và chính vì vậy khi mong muốn rằng người xem khi xem tất cả những cái video này, nếu có ai là những người chuyên gia hay là có những ai có nghiên cứu thì có thể giúp cho chúng tôi để thực hiện cái việc xác minh lại cái niên đại cho nó rõ ràng hơn và nó có giá trị hơn. Xin hết lòng cảm ơn.